Xin mến chào quý khán giả, chúc khán giả vui vẻ, hạnh phúc, thành công và có nhiều niềm vui trong cuộc sống. Sau đây mời quý khán giả cùng tôi tìm hiểu top 10 thành phố giàu có nhất Đông Nam Á. Đông Nam Á là một khu vực thuộc châu Á Thái Bình Dương, gồm 11 quốc gia. Đây là khu vực có nền kinh tế tài chính mới nổi và tăng trưởng tương đối năng động so với nhiều khu vực khác. Tại một số ít vương quốc trong khu vực, có một số ít thành phố phong phú và giàu có. GDP bình quân của thành phố bỏ xa nhiều thành phố khác trong khu vực để trở thành một trong những thành phố giàu có bậc nhất trong khu vực Đông Nam Á. Hãy cùng tôi tìm hiểu top 10 thành phố giàu nhất Đông Nam Á ngay sau đây. 1. Thành phố Manila. Thành phố Manila là một đô thị có diện tích quy hoạch eo hẹp nhưng dân cư rất đông đúc. Tuy vậy, GDP của thành phố chiếm 1/3 GDP của cả Philippines. GDP của thành phố đạt 257 tỷ đô la. Sau cuộc chiến tranh, thành phố này đã tái thiết tăng trưởng một cách nhanh gọn. Thành phố này có nhiều nhà máy sản xuất các loại sản phẩm liên quan đến các ngành công nghiệp. Ngoài ra, kinh tế tài chính của Manila nhờ vào đó phát triển vào việc sản xuất kinh doanh thương mại các đồ uống, thực phẩm và thuốc lá. 2. Thành phố Jakarta. Thành phố Jakarta thuộc quốc gia Indonesia. Đây là thành phố đông dân nhất Đông Nam Á. Đây được coi là đô thị không thở được vì dân cư rất đông đúc. Mặc dù là thành phố đông dân nhất nhưng Jakarta có nền kinh tế tài chính rất tăng trưởng. GDP trung bình của thành phố này đạt con số đáng ngưỡng mộ 253 tỷ đô la. Và nơi đây cũng được nhìn nhận là một trong những thành phố mưu trí nhất khu vực Đông Nam Á. Thành phố này được ra đời phần mềm QR, ứng dụng thành phố mưu trí, được cho phép người dùng báo cáo giải trình những yếu tố trực tiếp với chính quyền địa phương và những doanh nghiệp, cũng như san sẻ thông tin với công dân ở nơi khác. Thành phố này có nhiều điểm du lịch độc lạ, mê hoặc du khách. 3. Thành phố Singapore. Thành phố Singapore thuộc quốc gia Singapore là một trong những thành phố phong phú bậc nhất Đông Nam Á. Thành phố này đạt GDP 218 tỷ đô la. Số lượng này thậm chí còn cao hơn GDP của Việt Nam. Thành phố nước Singapore là một trong những trung tâm tài chính lớn nhất trong khu vực, là một trong 5 cảng biển bận rộn nhất thế giới. Kinh tế của thành phố hầu như dựa vào mậu dịch, đặc biệt quan trọng là xuất khẩu, thương mại và công nghệ tiên tiến được sản xuất ở nơi đây. 4. Thành phố Bangkok. Bangkok là thủ đô của Thái Lan, cũng là thành phố đông dân và phát triển hàng đầu Đông Nam Á. Thành phố này có mức GDP 180 tỷ đô la. Sự bùng nổ kinh tế vào những năm 1980, 1990 đã khiến cho nhiều công ty xuyên quốc gia đặt trụ sở ở nơi đây. Người dân thành phố Bangkok được hưởng những dịch vụ phúc lợi xã hội, chăm nom sức khỏe, nghệ thuật và thẩm mỹ, thời trang, vui chơi rất tốt. Ngoài ra, Bangkok rất tăng trưởng trong ngành du lịch. Nhịp sống sôi động về đêm là điều mà nhiều hành khách thương mến thành phố Bangkok. 5. Thành phố Hồ Chí Minh. Thành phố Hồ Chí Minh của Việt Nam là thành phố phát triển sầm uất nhất Việt Nam, cũng lọt vào top những thành phố giàu có nhất Đông Nam Á. GDP của thành phố đạt 98 tỷ đô la. Trong thời Pháp thuộc, thành phố Hồ Chí Minh được ca tụng là hòn ngọc Viễn Đông với nền kinh tế tài chính rất tăng trưởng. Ngày nay, nền kinh tế của thành phố Hồ Chí Minh khá phong phú, tăng trưởng ở nhiều lĩnh vực ngành nghề như từ công nghiệp chế biến, khai thác mỏ, thủy sản, nông nghiệp đến tăng trưởng du lịch và đặc biệt là công nghệ thông tin. 6. Thành phố Hà Nội. Hà Nội là thủ đô của Việt Nam. GDP của Hà Nội đạt 73 tỷ đô la, xếp thứ 86 trên thế giới. Lịch sử Hà Nội gắn liền với lịch sử thăng trầm của Việt Nam. Đây là thành phố có dân cư đông đúc và nền kinh tế phát triển nhất nhì Việt Nam. Kinh tế Hà Nội chủ yếu là ngành nông lâm thủy sản, công nghiệp và dịch vụ. Du lịch Hà Nội cũng rất phát triển. Hà Nội có nhiều điểm tham quan du lịch, nhiều món ăn ngon nên rất hút khách du lịch trong và ngoài nước. Mỗi năm Hà Nội đón khoảng 1 triệu lượt khách ngoại quốc. 7. Thành phố Bandung. Thành phố Bandung thuộc tỉnh Indonesia. GDP của thành phố ước chừng đạt 69 tỷ đô la. Đây là thành phố đông dân thứ 3 của Indonesia. Đồng thời, kinh tế tài chính của thành phố tăng trưởng rất sinh động. Nằm trong khu vực cao nguyên với thời tiết tương đối thoải mái dễ chịu, Bandung là khu vực du lịch nổi tiếng được nhiều người ưa thích. Du lịch tăng trưởng kéo theo nhiều ngành dịch vụ phát triển và tăng trưởng. Hàng loạt nhà hàng, quán ăn, khách sạn, quán cà phê phong phú theo phong cách châu Âu được mở tại đây, khiến nhiều du khách thú vị và lưu chân ở tại đây. 8. Kuala Lumpur. Đây là thành phố đông dân nhất Malaysia. GDP của thành phố Kuala Lumpur đạt 53,8 tỷ đô la, xếp thứ 83 trên thế giới. Đây là một trung tâm tài chính, văn hóa của cả Malaysia. Thành phố này từng sở hữu tòa nhà cao nhất thế giới. Kuala Lumpur là một đô thị rất phát triển về công nghiệp và du lịch, đặc biệt là nơi quy tụ nhiều công ty ngoại bang, là trung tâm của các công ty đa quốc gia. Ngành du lịch của Kuala Lumpur thì vô cùng phát triển.
9. Thành phố Surabaya. Thành phố Surabaya là thành phố lớn thứ hai của Indonesia với 2.803.114 người dân. Đây là thành phố đông đúc và giàu có bậc nhất ở Indonesia. GDP của thành phố này ước đạt khoảng 41 tỷ đô la. Kinh tế của Surabaya tăng trưởng nhờ vào việc sản xuất kinh doanh thương mại thuốc lá, cà phê và đường. Ngành thủy quân và đóng tàu cũng là một lợi thế lớn đối với thành phố. Cảng biển này, Surabaya được xem là quần đảo của người anh hùng. Chính do đó đây là nơi du lịch lý tưởng cho những người yêu thích lịch sử vẻ vang, mê kiến trúc. Ẩm thực của thành phố cũng rất đa dạng và phong phú. 10. Thành phố Yangon. Yangon là thành phố xinh đẹp thuộc quốc gia Myanmar. Nơi đây được ca tụng là London của Đông Nam Á. GDP của thành phố đạt 33 tỷ đô la. Thành phố này tăng trưởng phần nhiều nhờ vào sự góp vốn đầu tư của Trung Quốc và Singapore. Tính đến năm 2018, đã có 289 doanh nghiệp từ Singapore góp vốn đầu tư khoảng 19,731 tỷ đô la vào Yangon. Đây cũng là một trong những nguyên do khiến kinh tế tài chính của Yangon phát triển. Trên đây tôi vừa giới thiệu các bạn 10 thành phố giàu có bậc nhất ở Đông Nam Á. Trong đó Việt Nam rất may mắn được góp 2 thành phố trung tâm lớn của Việt Nam, đó là thành phố Hồ Chí Minh và thủ đô Hà Nội. Cảm ơn quý khán giả đã dành thời gian theo dõi video này. Hẹn gặp lại quý khán giả ở những video tiếp theo.